chào các bạn đã quay trở lại kênh mình nha. Hôm nay mình sẽ làm một clip phục hồi lại chiếc mô tô nước này các bạn, và chế lại động cơ máy bơm nước chữa cháy nha. Máy 2 thì 2 lốc nha các bạn. Giờ thì mình bắt đầu đi kiếm động cơ đây. Cái máy ghiên nó là cái máy nằm nha các bạn. Bây giờ mình chế vô chiếc mô tô nước thì mình dựng đứng nó lên nha các bạn. Mình chạy đứng nha. Tại vì mình để nằm như vậy luôn á thì chạy nó cũng được, nhưng mà nó bị cọ cục đề nè các bạn. Nó bị dính cục đề nè với cái bô nè. Cho nên là mình cái cây cốt của các bạn nó cao quá, mình không có lắp vô mô tô nước được. Bây giờ mình sẽ chế lại cho nó đứng lại nha. Thì con này mình sẽ chế cái co xăng lại nha. Đây cái bình xăng con đó nè, mình chế coi xăng lại. Với lại mình nếu mà mình quay cái đầu này được thì mình quay ngang lại luôn nha các bạn. Như vậy thì cái cốt này nó mới sát cái lường được thì nó mới chạy cho mô tô nước được nha các bạn.
sẽ test thử vài vòng nha. Các bạn, chạy nói chung là cảm giác thì cũng êm đó các bạn. Máy này thì nó cũng vừa thôi chứ nó không nhanh bằng máy zin đó các bạn. Giờ thì xin chào tạm biệt các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.